Bạn đang sống ở Gò Vấp hay đã từng ghé qua nơi này? Vậy bạn có bao giờ tự hỏi là vì sao nơi này lại có cái tên nghe như vô tình vấp ngã? Thật ra, nguồn gốc của cái tên đó lại chứa đựng một câu chuyện về đất và người. Quay ngược thời gian về năm 1698, khi Nguyễn Hữu Cảnh vâng lệnh chúa Nguyễn mang quân đi mở đất phương Nam. Từ đó, vùng đất mà ngày nay chúng ta gọi là Gò Vấp đã được ghi vào sử sách. Khi ấy, nơi này có một gò đất cao với nguồn nước ngọt, đất đai màu mỡ, rất thích hợp cho những người đầu tiên đến lập làng, an cư lạc nghiệp. Nhưng đặc biệt nhất là trên gò ấy mọc đầy loài cây vấp, nên người dân đã gọi nơi này là Gò có cây vấp. Và lâu dần, người ta rút gọn lại thành Gò Vấp. Rồi thời gian trôi qua, những khu rừng cây vấp ngày nào dần biến mất. Chính điều đó đã thôi thúc tôi bắt đầu một hành trình để tìm xem những cây vấp ấy giờ đang ở đâu, còn bao nhiêu nơi đang giữ được gốc gác của vùng đất từng mang tên loài cây này. Tôi bắt đầu ở di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia Ngọc Phương, là một trong những nơi từng được chọn để trồng lại cây vấp trong dịp Tết trồng cây năm 2016. Tôi mang theo chút hy vọng rằng có thể nơi đây vẫn còn giữ lại được dấu vết của loài cây từng gắn bó với tên gọi Gò Vấp. Tuy nhiên, khi đến nơi, tôi rảo bước quanh sân, dò hỏi nhiều người, nhưng luôn nhận câu trả lời y chang: ở đây không có cây vấp. Nhưng tôi không bỏ cuộc. Tôi đi tiếp tới địa điểm trồng cây tiếp theo ở đình An Hội. Khi vừa đến, nhìn thấy sân vườn rợp bóng cây xanh, tôi nghĩ giữa bấy nhiêu loài cây, hẳn cây vấp cũng sẽ có một chỗ đứng. Nhưng khi hỏi thăm người trông coi đình, tôi chỉ nhận lại một cái lắc đầu nhẹ cùng câu nói có phần tiếc nuối: cây vấp hả? Có trồng, nhưng chết lâu rồi. Cây vấp đã không còn, và cũng không có tấm biển ghi dấu hay ai nhắc đến, trừ khi có người hỏi. Có lẽ những mất mát xảy ra quá lặng lẽ, đến mức không ai nhận ra mình đã đánh mất điều gì cho đến khi quay lại tìm. Nhưng chính vì vậy, tôi lại càng muốn đi tiếp. Vì nếu không ai nhớ thì phải có người nhắc. Nếu không còn ai kể thì tôi sẽ chính là người kể lại câu chuyện này. Cuối cùng, tôi đến đình Thông Tây Hội. Sau những lần tìm kiếm, tôi không còn đặt nhiều kỳ vọng. Nhưng tới đình, tôi bất ngờ khựng lại. Giữa khoảng sân yên tĩnh, hai cây vấp nhỏ hiện ra trước mắt. Dáng cây chưa lớn, thân còn mảnh, tán lá xanh sẫm. Chúng không to cao như tôi từng tưởng tượng, nhưng lại hiện diện một cách đầy bình thản, như hai dấu lặng giữa lòng thành phố đang chuyển mình. Tôi đến gần, nhẹ nhàng đặt tay lên thân cây. Tôi đứng đó, bất động một lúc lâu. Có lẽ vì xúc động, có lẽ vì nhẹ nhõm. Bởi sau tất cả, cuối cùng cũng có một nơi còn giữ lại không riêng cái tên, mà là sự sống thực sự của cây vấp. Dù còn nhỏ, chúng vẫn đứng đó như hai nhân chứng non trẻ của một ký ức từng suýt bị quên lãng. Và trong khoảnh khắc ấy, tôi chợt thấy mình kết nối sâu sắc với cái nơi này. Không phải vì điều gì to tát, mà đơn giản vì tôi tin ở quanh thành phố cũng còn nhiều câu chuyện vẫn đang tiếp tục xảy ra âm thầm và bền bỉ, như chính hai cây vấp ấy.
Tuy Gò Vấp có lẽ không còn nhiều cây vấp, nhưng ký ức về loài cây này còn được gìn giữ trong những câu chuyện cũ, trong nỗ lực trồng lại và trong ánh mắt người tìm về. Hành trình đi tìm cây vấp không chỉ là đi tìm một loài cây đang dần vắng bóng, mà còn là hành trình đi tìm lại quá khứ, tìm lại cội nguồn, và sâu hơn nữa là tìm lại sự kết nối giữa con người và thiên nhiên, giữa hiện tại và những điều tưởng chừng đã bị lãng quên. Nếu các bạn biết những địa điểm khác ở Gò Vấp có cây vấp, hãy comment bên dưới cho mình biết nha. Và đừng có quên theo dõi những chuyến đi tiếp theo của mình. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye!